cái nắp cá, sơn zin không bị nứt bể gì hết nha. Nắp côn, sơn zin luôn. Phần trên tem dầu vẫn còn. Nắp côn này đặc biệt là còn răng zin. Còn răng này còn nguyên, không bị đứt, gãy gì hết. Này chúng ta về chúng ta gắn vô luôn, không cần thay răng, vẫn giữ được cái răng zin theo xe.